companies here face. Và chúng tôi cũng đã từng phải đối mặt với tất cả những khó khăn mà các anh các chị cũng đang phải đối mặt. I was very encouraged by Mrs. Ha's presentation. Và khi tôi nghe cái thuyết trình của chị Hà thì tôi đã cảm thấy rất là có một cái sự khuyến khích, tôi cảm thấy rất là tích cực, rất là hay ạ. Many people, even in America, Rất là nhiều người ở bên Hoa Kỳ do not understand the concept of servant leadership and what that means. họ cũng không hiểu rõ được cái khái niệm thế nào là người lãnh đạo phục vụ. So today we will talk about the principles of servant leadership, starting from the teachings we have in the Bible. Vì thế cho nên là ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ về những cái nguyên tắc của lãnh đạo phục vụ trong Kinh Thánh. So the first thing we see in servant leadership is what Jesus says in Matthew chapter 20. Như vậy là điều đầu tiên mà chúng ta có thể thấy được là ở trong cái Kinh Thánh câu thơ của Thánh Matthew thì là chúng ta thấy được thế nào là cái mô hình lãnh đạo, người lãnh đạo phục vụ. He says, "You know that the rulers of the Gentiles lord it over them." Pardon me. The rulers are lording it over. The rulers are above the people. Những người mà lãnh đạo dân ngoại. Xin lỗi. Người ngoại. Nó là concept của Bible nên là chỉ nói là người ngoại là mọi người hiểu. Người ngoại à? Những người chỉ là người không phải người Do Thái. Người thế gian là như vậy. Tức là những người ngoại So Jesus says, you see that people are above you. Như vậy là Chúa Giêsu thấy rằng là có nhiều người thì đứng ở trên đầu chúng ta. But he says, whoever wants to become great must be your servant. Và tất cả những ai muốn trở thành cái người vĩ đại thì cần phải được học cách là người phục vụ. Okay. Toàn chiếu luôn giúp chị dịch cho dễ. Okay. Here is a definition of what servant leadership is. Okay, we to read that. Như vậy là cái khái niệm của thế nào là người lãnh đạo phục vụ, đó là servant leadership is a relationship of service. Lãnh đạo phục vụ tức là cái người lãnh đạo mà thông qua cái sự phục vụ của mình, dedicated to assisting a person or a group to reach their full potential. Và họ sẽ cống hiến cho cái việc là hỗ trợ một cá nhân hoặc là một nhóm người đạt được cái tiềm năng, đạt được hết tiềm năng của mình. A leader is a person who is willing to discover who God created them to be. Và một người lãnh đạo là một người sẵn sàng tìm hiểu, khai phá ra cái vai trò mà Chúa Trời đã mang lại cho mình, sinh ra mình cái vai trò gì. And it risks using that to influence others to embrace God's agenda. Và sẵn sàng sử dụng cái vai trò đó của mình trong việc là tạo ra ảnh hưởng với mọi người và để hướng mọi người đi theo con đường của Chúa. Even in the United States, thậm chí là ngay ở Hoa Kỳ đi chăng nữa. Where's that black pen? Bút đó. This is okay? Ông cần cái bút đen ạ. This is the other pen. There it is. I know this one does not work. Put that over there. Thank you. Most companies operate this way. Hầu hết tất cả các công ty thì vận hành theo cách như thế này ạ. Where you drew the same diagram. The CEO. Chị Hà cũng đã vẽ cái hình mô hình này ra rồi lúc nãy rồi ạ. So the boss is up at the top. Ở đó thì cái người CEO ấy, tức là cái sếp đứng ở trên đầu tất cả mọi người. And they command the people top down. Và chỉ huy tất cả mọi người từ trên xuống. So if your employees who are over here, như vậy là những cái nhân viên mà ở cuối tầng dưới cùng này, all they get are the commands from the very top. Đều phải nhận cái sự chỉ huy của những cái người lãnh đạo ở trên mình từ trên xuống. So we know from the Bible. Như vậy là từ trong Kinh Thánh chúng ta biết được một cái điều như thế này.
that this is the way we need to lead our people. Đây mới là cái cách mà chúng ta cần phải sử dụng để mà phục vụ mọi người, lãnh đạo mọi người. So we are, as a leader, supporting those Theo mô around hình us. này thì cái người lãnh đạo là người ở dưới cùng và hỗ trợ tất cả các những người bên trên. And so the goal of this leader here Mục đích của cái người lãnh đạo ở trên cái mô hình bên trên đó is control. là kiểm soát. They are only concerned with what benefits them. Và cái người lãnh đạo này chỉ có quan tâm đến việc là cái lợi ích của mình là gì. This person is only concerned with things like how many employees do I have? Và cái người lãnh đạo này thì chỉ có muốn quan tâm đến việc là số nhân viên của mình là bao nhiêu. How large is our profit? Và cái lợi nhuận mang lại là bao nhiêu. How secure is the condition of the company? Và liệu rằng là cái công ty của mình nó được tồn tại, có được cái mức độ an toàn của công ty của mình là đến đâu. And they will use people Và cái người lãnh đạo này sẽ sử dụng mọi người, sử dụng nhân viên any way they can và tận dụng đến mức có thể to achieve that goal. để mà đạt được cái mục tiêu của cá nhân của người lãnh đạo. And so what happens to the employees? Trong tình trạng này thì điều gì sẽ xảy ra đối với những người nhân viên? They become discouraged. Những người nhân viên sẽ cảm thấy vô cùng là bị không được khuyến khích, không được khích lệ. They do not feel cared for. Cảm thấy là mình không được quan tâm. They do not feel appreciated. Không được coi trọng. And over a period of time, Và sau một khoảng thời gian, they may not want to work for you anymore. những người nhân viên không còn muốn được làm việc cho người lãnh đạo này nữa. And the only motivation your employee has to work for you Và cái mục đích, cái mục tiêu duy nhất mà họ làm việc cho người lãnh đạo này đó là is to collect the paycheck. tức là chỉ để nhận lương mà thôi. So, what type of production can you get from an employee who only wants to be there to get a paycheck? Như vậy là khi mà tất cả các nhân viên chỉ có làm việc để nhằm để đạt được lấy được cái lương tháng vào cuối tháng ấy, thì họ sẽ mang lại cho người lãnh đạo được cái gì nào? In the United States, this is called turnover. Và ở nước Mỹ thì chúng tôi gọi cái này là gọi là doanh thu đấy. Now, it is very expensive to operate this way. Khi mà chúng ta vận hành công ty theo cách này thì nó sẽ rất là tốn kém. Think about what it takes for an employee to understand your business. Và chính là chúng ta cần phải khiến cho cái người nhân viên hiểu ý nghĩa công việc mà họ làm cho công ty. If these people leave the company, Nếu như những nhân viên này rời công ty ra đi, you have to recruit new people. thì người lãnh đạo sẽ lại phải tuyển dụng mới You have to retrain them. và lại phải đào tạo lại. You have to put a lot of resources of the company to the new employees. Và sử dụng rất là nhiều nguồn lực, lại mất rất là nhiều nguồn lực mới để đào tạo đến những cái nhân viên mới. And eventually, your company will become less profitable. Và như vậy thì công ty sẽ coi như là mất đi một phần lợi nhuận. So, the leader whose only concern is for themselves Và tất cả những cái người lãnh đạo mà chỉ có quan tâm đến bản thân mình thôi ấy, they are actually harming themselves more by not caring for their employees. trên thực tế là họ đang tự làm tổn hại đến chính mình qua cái cách mà họ không quan tâm đến nhân viên. Servant leadership Người lãnh đạo phục vụ ấy, is concerned with the well-being of others. thì quan tâm đến cái sự hạnh phúc, cái sự tốt đẹp của mọi người. So, let me ask you a question. Và giờ cho phép tôi được hỏi các anh chị ạ, In your own employment, ở trong công việc của các anh chị, how many of you would say you have worked for a boss who demanded complete control? thì bao nhiêu người trong số các anh chị đã từng làm việc với một người sếp mà họ lại một ông chủ mà họ lại đòi hỏi phải kiểm soát các anh chị toàn bộ tuyệt đối? Has anyone had a boss like that? Các anh chị nào đã từng có những cái như vậy không ạ? I see you.
What were the consequences of not obeying your boss? Như vậy là khi các anh chị làm việc cho những cái người chủ như thế này thì các anh chị cái hệ quả của việc các anh chị không nghe theo lời của sếp là gì ạ? What would anyone like to share? What Có anh chị the nào muốn chia consequences sẻ are? cái kinh nghiệm của mình không ạ? What would they tell you? Sếp sẽ nói với chúng ta những điều gì? Anh chị nhận được những cái ý kiến gì? I promise I won't tell them. I won't tell your boss. Hứa I là khi don't các know. anh chị chia sẻ cái thông tin của các anh chị, tôi sẽ không nói lại với sếp của anh chị nữa. Tôi chia sẻ tôi có một thời gian dài làm ở doanh nghiệp nhà nước. I worked for a long time for a state company. Và ở trong cái môi trường đấy thì mọi thứ là đều cùng sếp với nhân viên hết. Everything was thought out. Và sếp sẽ kiểm soát cả về thời gian đi về, công việc, tiến độ và mệnh lệnh luôn luôn từ bên dưới đi xuống, từ trên đi xuống. Thế và khi mà nhân viên ở đấy họ không đồng tình, nhưng mà họ lại phải giữ mình để lấy lương, thì giải pháp của họ gọi là lãnh công ngầm. Lãnh công ngầm, ăn cắp thời gian của nhà nước, ăn cắp thời gian của doanh nghiệp, làm một cái việc gì mình thích. The result is thường xuyên xảy ra cái dạng that is used the time for the company, working time for the company to do their own work. Yes, what? You use your phone, you play, you text. Như vậy là các anh chị nói trò chuyện trên điện thoại đúng không ạ? Playing games. What restaurant do you want to meet at tonight? Và Yeah. rồi chọn đặt trước cái chỗ trong nhà hàng mà tối nay mình sẽ đi, chẳng hạn, đó là thời gian các anh chị sử dụng ở tại công ty đúng không ạ? Trên điện thoại. So is that productive for the company? Như vậy thì làm việc có hiệu quả không ạ? Đối với công ty? Probably not. Có lẽ là không đâu ạ. And so a servant leader, their number one objective is the well-being of their employees. Như vậy là đối với cái người lãnh đạo phục vụ ấy, thì cái mục tiêu đầu tiên đó là hạnh phúc, sự tốt đẹp của nhân viên, của mọi người. So a servant leader, một người lãnh đạo phục vụ, success is measured by the growth of the people. thì đối với cái người lãnh đạo này ấy, cái sự thành công được đo lường bằng cái sự tiến bộ của con người, Their emotional well-being, sự tiến bộ về mặt cảm xúc này, their spiritual well-being, về tinh thần này, their skills, kỹ năng này, not just the financial success of the company. chứ không chỉ là đo lường về cái sự tài chính, sự thành công về mặt tài chính của công ty đâu ạ. One of the most productive things you can do as a leader Một trong những cái điều mà mang lại hiệu suất công việc lớn nhất mà một người lãnh đạo có thể đạt được, có thể làm ấy, is to provide your employees đó là mang lại cho nhân viên của mình with constant and continual training. cái sự làm sự đào tạo liên tục và nhất quán. I have consulted many churches and companies, Và tôi cũng đã tư vấn cho rất là nhiều hội thánh ở trong các cái công ty, các hội thánh và công ty. and they tell me that their employees are discouraged. Và họ đều nói rằng là nhân viên của họ cảm thấy là vô cùng là mất cái nguồn khích lệ. And I asked them what makes their employees discouraged. Và tôi đã hỏi họ là cái yếu tố nào tạo nên cái tình trạng như vậy. The number one reason is that they do not send their employees to conferences and training programs. Lý do đầu tiên đó là các nhà lãnh đạo không gửi nhân viên của mình tới các khóa đào tạo, tới các hội thảo. The reason why they don't do this Và lý do tại sao các nhà lãnh đạo này không làm như vậy đó là is because they will say if you are away from your desk, you're not being productive. là họ cho rằng là khi mà nhân viên đi học, đi đào tạo thì là không ngồi ở bàn làm việc của mình, và như vậy là sẽ bị mất việc. And they do not understand that as an employee, they need to learn new methods and learn new technology and new ways of doing business. Như vậy là những người lãnh đạo này đã không hiểu rằng là nhân viên luôn luôn phải được học hỏi những điều mới, những kỹ năng mới, những kiến thức mới. It is part of feeling valued by the boss. Và như vậy đây là cái cách mà nhân viên cảm thấy là mình không được đánh giá bởi sếp của mình. So as a servant leader, you are concerned with the success and the growth of your people.
Như vậy thì chúng ta thấy là với một cái nhà lãnh đạo phục vụ ấy, thì cái sự thành công được đánh giá ở sự tiến bộ của nhân viên. What is the character of a servant leader? Vậy cái tư cách, những cái tính cách, những cái tư cách của người nhà lãnh đạo phục vụ là gì ạ? 3 characteristics of a leader. Ở đây chúng ta có 3 phẩm chất ạ. Number 1 is justice. Phẩm chất đầu tiên đó là sự công bằng. Justice is making a correct decision that affects the lives of your fellow citizens. Sự công bằng có nghĩa rằng là nhà lãnh đạo đưa ra những cái quyết định đúng đắn đối với cuộc sống của nhân viên, của công dân. There is no justice without equality. Nếu như không có bình đẳng thì sẽ không có công lý. And you have to understand that both right and wrong have consequences. Và chúng ta cần phải hiểu rằng là kể cả những điều đúng cũng như là những điều sai chúng ta làm đều có hệ quả cả. For example, Ví dụ như là if an employee gets new customers for the company, ví dụ như nếu như một nhân viên mang về một khách hàng mới cho công ty, the leader, the manager will praise that employee. thì nhà lãnh đạo sẽ cần phải khích lệ và khen ngợi cái người nhân viên đó. He will say that good job. Bằng cách là khen ngợi rằng là anh đã làm được một công việc rất tốt. Sometimes if you bring in new business, you get extra money. Và thậm chí rằng là khi người nhân viên mang lại những cái hợp đồng mới thì cũng phải được thưởng thêm. And you encourage that employee to continue to do a better job. Như vậy là người nhà lãnh đạo bằng cách đó đã khích lệ cái người nhân viên làm việc tốt hơn nữa. On the other hand, if you have an employee who lacks in customer service, ngược lại nếu như mà chúng ta có một cái nhân viên mà không làm việc không hiệu quả, and they upset a client và làm cho khách hàng mất lòng and lose business for the company, và mất khách hàng, đánh mất khách hàng của công ty, there must also be justice. thì cũng cần đối với những người này cũng cần phải có sự công bằng, một cách công bằng. And a consequence for what happened, a discipline. Và cái người nhân viên đấy cũng phải được nhận được những cái hệ quả cho cái trong cái công việc mà anh ta đã gây ra cho công ty. But justice must be consistent. Và cái sự công bằng phải nhất quán. You cannot just punish your employees and not praise them. Bạn không chỉ là trừng phạt một nhân viên hoặc là khen ngợi một nhân viên. Or you cannot just praise your employees and never punish them. Hoặc cũng không phải là chỉ có lúc nào cũng chỉ khen ngợi hay là lúc nào cũng chỉ là trừng phạt. And it must be done in a encouraging way. Mà tất cả những cái điều này đều phải được thực hiện theo một cái hướng là có tích cực. For example, I would never scold somebody in front of their peers. Ví dụ như là không nên chỉ trích phê phán bất cứ một nhân viên nào trước mặt mọi người. You have those meetings in a private setting. Mà chúng ta nên góp ý với nhân viên riêng thôi, gặp riêng thôi. The second character Phẩm chất thứ hai đó là is faithfulness. sự trung thành. Faithfulness means to keep a promise. Trung thành có nghĩa rằng là chúng ta phải giữ lời hứa, những lời mà chúng ta đã hứa. It means that you will do what you say. Chúng ta đã nói cái gì thì chúng ta phải thực hiện đúng như vậy. Has anyone ever had a promise given to them that was broken? Đã có ai mà gặp cái người mà thất hứa chưa ạ? Thất hứa với mình chưa ạ? Yes? Oh yes. A lot. I tell you a lot. Yes. I tell you, this phone is a very good phone. Ví dụ như là tôi nói với các anh chị rằng là cái điện thoại này là rất là tốt đây này. You spend lots of money on this phone I sell to you. Pardon? You spend a lot of money on this phone. Và các anh chị phải trả rất nhiều tiền cho cái điện thoại này. But it only works for one day. Nhưng mà sau khi trả rất nhiều tiền để mua thì cái điện thoại hỏng trong vòng một ngày. And you come back to me and you say, my phone you sold me doesn't work. Và anh chị lại phải tìm đến tôi và nói rằng cái điện thoại này không bị hỏng rồi. And I say, I don't know anything about that. Và tôi trả lời rằng tôi không biết. That's not good service, right?
Đây không phải là một dịch vụ tốt đúng không ạ? The promise is I sell you something that works. Bởi vì là tôi đã cam kết là tôi bán cho các anh chị một cái sản phẩm tốt, không bị hỏng. It's the same way in the workplace. Và tương tự như vậy là cái cách mà chúng ta làm việc tại công ty. If your leader, your boss tells you if you do a good job, I will do this for you. Ví dụ như là người lãnh đạo hứa với nhân viên rằng là nếu như nhân viên làm tốt công việc, hoàn thành tốt công việc của mình thì nhân viên sẽ được cái gì đó chẳng hạn. But if they then say no, I will not do this for you, then how do you feel? Nhưng mà sau đấy người lãnh đạo lại không giữ lời hứa thì nhân viên sẽ cảm thấy như thế nào? The word for faithfulness in the Bible Ở trong Kinh Thánh thì cái từ trung thành, sự trung thành ấy có nghĩa rằng is the Hebrew word hesed. Nó đến từ cái từ trong gốc Do Thái có nghĩa rằng là từ chesed. It means to bless others or to enter into a covenant or a contract. Từ này có nghĩa rằng là ban phước cho người khác. It means that if you trust me Nó có nghĩa rằng là nếu như mà bạn tin tưởng vào tôi in a relationship, then I will bless you and you will bless others and you will bless me. thì ở trong cái mối quan hệ của chúng ta ấy, tôi sẽ ban phước cho bạn, bạn lại ban phước lại cho tôi và chúng ta ban phước cho mọi người lẫn nhau. The biggest difference between top-down leadership and servant leadership Sự khác nhau giữa hai cái mô hình từ trên lãnh đạo, từ trên xuống và từ dưới lên đó là is that servant leaders are concerned about others, đó là cái người lãnh đạo phục vụ ấy rất là quan tâm đến người khác, not about ourselves. chứ không phải là quan tâm đến chỉ có bản thân mình mà thôi. The third character is humility. Phẩm chất thứ ba đó là sự khiêm nhường. Keep going. There we go. Humility is an attitude displayed in action. Sự khiêm nhường đó là một cái thái độ thể hiện ở trong qua hành động. Giving credit where it is due. Và khen ngợi người khác khi cần thiết. Assisting others to be successful. Và hỗ trợ mọi người để thành công. Let me be very honest with you. Và tôi sẽ chân thành với các anh chị như thế này. As a leader in a church or in a business, Ở trong hội thánh cũng như là ở trong doanh nghiệp, khi chúng ta là một nhà lãnh đạo, as in America, tại Hoa Kỳ ấy, and maybe this is true here in Vietnam, và có thể là ở Việt Nam nữa, it is very difficult for me as a leader to want you to be successful. thì thực ra là với tư cách là một nhà lãnh đạo thì tôi cảm thấy rằng là cái việc mà các anh các chị thành công, thực ra tôi đón nhận cái việc đấy không phải là dễ dàng đâu ạ. I may say as to my employee, I want you to be successful. Tôi có thể nói với nhân viên của tôi rằng là tôi muốn anh thành công. But do I really mean it? Am I sincere about it? Nhưng mà thực sự là tôi có chân thành không? Thực sự là trong lòng tôi có thực sự muốn là nhân viên của mình thực sự là thành đạt hay không? Because what happens if she becomes more successful than me? Bởi vì là điều gì sẽ xảy ra nếu như mà nhân viên của tôi lại thành đạt hơn tôi? What happens if she brings in more customers than me? Và nếu như nhân viên lại mang được về nhiều khách hàng hơn tôi cho công ty thì sao? Then as a leader, then I feel threatened. Và như vậy là với tư cách là nhà lãnh đạo thì cái điều đó làm cho tôi cảm thấy là bị đe dọa. And so the top-down leader does not want other people to be more successful than they are. Như vậy là trong cái mô hình mà lãnh đạo từ trên xuống thì người CEO sẽ không muốn nhân viên của mình thành đạt hơn mình, thành giỏi hơn mình đâu ạ. The servant leader supports their employee. Trong khi cái người lãnh đạo phục vụ ấy, thì luôn luôn hỗ trợ nhân viên của mình từ dưới lên. We have a saying in America that says you can teach goodness and model it. Ở nước Mỹ thì chúng tôi có một cái câu như thế này ạ, tức là anh có thể giao giảng về cái sự tốt đẹp và anh mô phỏng cái sự tốt đẹp, làm mẫu về cái sự tốt đẹp. But only God can make a person good. Nhưng mà chỉ có Chúa Trời mới có thể tạo nên một con người tốt đẹp.
Humility means that you are never motivated to do anything out of selfishness. Sự khiêm nhường có nghĩa rằng là anh sẽ không cảm thấy xin lỗi, pardon me. You never do anything to make yourself look good. Tức là cái sự khiêm nhường có nghĩa rằng là các anh các chị sẽ không bao giờ muốn làm một cái điều gì đấy mà khiến cho cái hình ảnh của mình không được đẹp. But rather you make decisions to make others successful. Rather than You make decisions to make other people successful. Thay vì thế thì các anh các chị cần phải ra những cái quyết định mà khiến cho người khác thành công hơn, thành đạt hơn. So how can you become a servant leader? Như vậy là làm thế nào để các anh các chị trở thành một nhà lãnh đạo phục vụ? I'm going through these slides so we can get through this. Next one. There we go. The number one way is to build relationships with people, to have relationships with people. Cách đầu tiên đó là chúng ta phải xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với mọi người. It is one thing to just know someone's name. Các anh các chị có thể một cách là các anh các chị cần phải nhớ tên cái người mà mình giao tiếp đấy ạ. But it is more difficult to understand their character and their personality. Nhưng mà mặc dù cái việc nhớ tên là dễ thì cái việc hiểu cái tính cách của cái người kia và nhớ sở thích của người kia thì còn khó hơn, không dễ như là chỉ là nhớ tên. And we must be leaders who really understand our employees. Trong khi cái người nhà lãnh đạo thì là cái người cần phải thực sự hiểu mỗi một nhân viên của mình. We also must be leaders who are willing to serve others. Và chúng ta cần phải là những nhà lãnh đạo luôn luôn sẵn sàng phục vụ mọi người. We read in the Bible the story of Jesus washing the feet of his disciples. Ở trong Kinh Thánh chúng ta đã đọc đến cái câu chuyện là Chúa Giêsu sẵn sàng rửa chân các môn đệ của mình ạ. That was the lowest job of a servant in those days. Và vào cái thời đại đó thì đây là một trong những công việc mà thấp kém nhất mà một người phục vụ có thể mang lại cho người khác. And Jesus did that to show his disciples an idea. Và Chúa Giêsu đã làm điều này để cho các môn đệ của mình thấy được, minh họa cho các môn đệ của mình thấy được cái tư tưởng này. And that is the idea is that no matter how much authority we have as a leader, và ý tưởng này có nghĩa rằng là mặc dù chúng ta có nhiều quyền năng đến đâu đi chăng nữa, that it is our job to assist and lift people up, to encourage people. Thì cái trách nhiệm của chúng ta vẫn là phải hỗ trợ mọi người và nâng mọi người lên. If we are leaders who assist others, nếu như chúng ta là những nhà lãnh đạo mà hỗ trợ, luôn luôn giúp đỡ mọi người, then our companies and businesses will be much more successful. thì công ty của chúng ta sẽ thành công hơn rất nhiều. When you go to work, khi mà các anh các chị đến công ty của mình, listen to the people around you. Các anh các chị hãy lắng nghe tất cả mọi người xung quanh. Ask them questions about their day and their life. Và hãy hỏi mọi người những câu hỏi có liên quan đến cuộc sống cá nhân của họ. Understand what makes them happy, what makes them sad. Và cách đó hiểu được rằng là điều gì khiến cho họ vui, điều gì khiến cho họ buồn. An employee will be motivated to do their best. Và nhân viên sẽ cảm thấy rất là có nhiều động lực để mà làm việc hết sức mình. When they trust that you as a leader khi mà họ có cái niềm tin rằng các anh chị chính là cái người nhà lãnh đạo, have their best interest in mind. Và là những nhà lãnh đạo mà có những cái ích lợi tích cực nhất, luôn hướng đến những cái ích lợi tốt nhất cho tất cả mọi người. I can ask you to do a task. Tôi có thể đề nghị các anh chị làm một cái nhiệm vụ nào đó. And I can give you an assignment and just say do it. Và tôi nói rằng là làm đi, các anh chị làm đi. I want this assignment on my desk tomorrow morning. Và các anh chị phải hoàn thành trong ngày mai, nộp lại cho tôi ngày vào sáng mai. Even if that means you have to stay up all night to complete it. Thậm chí là tôi không cần biết là các anh chị phải thức cả đêm để làm. But if I understand that you have a family with small children,
Nhưng ngược lại, nếu như tôi hiểu rằng các anh chị cũng có gia đình và có con nhỏ, and that you have many responsibilities at home, và các anh chị có rất nhiều trách nhiệm khác tại gia đình của mình, I will not ask you the day before to do an assignment like that. tôi sẽ không đề nghị các anh chị theo cái cách như vậy. I will say I would like this done by in the future. Mà thay vì thế tôi nói rằng là tôi muốn là cái công việc này được thực hiện sắp tới đây. What can I do to make you complete this assignment on time? Thì để mà hoàn thành, các anh chị có thể hoàn thành công việc này thì tôi có thể làm được gì cho các anh chị? I will close by sharing a story with you. Và sau đây tôi sẽ kết thúc bằng cách là chia sẻ một câu chuyện với các anh chị. I worked for a company that presented media presentations. Tôi làm việc cho một cái công ty mà họ làm việc cho truyền thông. And the sales staff had very old computers. Ở đó thì nhân viên bán hàng phải sử dụng những cái máy tính rất là cũ. And they were told that they had to sell the services of this company to many clients. Và những nhân viên này phải phục vụ rất là nhiều khách hàng. But their computers weren't able to store all the information about the clients that they needed to have on their computers. Tuy nhiên thì máy tính là quá cũ và không thể nào mà ghi lại đủ hết tất cả các thông tin của rất nhiều khách hàng. The president of the company was very frustrated. Và chủ tịch của công ty vô cùng là bực dọc. He was telling me my salespeople don't sell fast enough. Ông ta than phiền rằng là nhân viên sale của tôi làm việc không hiệu quả, không nhanh chóng một chút nào cả. He tells me they're slow. Nhân viên của tôi chậm chạp quá. They're lazy. Lười quá. They're not motivated. Và không có động lực làm việc gì cả. I looked at their equipment. I looked at their computers. Và khi đó thì tôi đã nhìn và xem các cái thiết bị, xem xét lại các cái thiết bị máy tính của họ ấy. They were 10 years old. Thì các thiết bị này đã làm chuyện 10 năm rồi, những cái chiếc máy tính đã hoạt động 10 năm rồi. They had bad phone lines coming into to the office. Và những cái đường dây điện thoại thì cũng không nhanh chút nào cả. So a client would call. Nếu như mà một khách hàng gọi điện vào. And they would ask for information. Và hỏi để tìm thông tin ấy ạ, hỏi thông tin. And the salesperson would say, "Hello." Và cái nhân viên sale sẽ trả lời là, "Alo. May I help you?" Tôi có thể giúp được gì cho quý khách ạ? The client would say what they would need. Và khách hàng bắt đầu trình bày về cái nhu cầu của mình. The salesperson types in the information. Khi đó thì nhân viên bắt đầu ghi chép lại những cái nhu cầu, lời nói của khách hàng, thông tin của khách hàng. And they wait. Và chờ đợi. And they wait. Và chờ đợi. And they wait. Và tiếp tục chờ đợi. And the computer slowly working. Tại sao chờ đợi? Bởi vì là máy tính quá chậm. The client's on the phone. Where's my information? Và khách hàng chờ trên điện thoại lâu quá và hỏi thế nào thì đã có thông tin, câu trả lời là gì? The salesperson says, "I'm looking it up." Thì cái người nhân viên trả lời là, quý khách chờ một chút, tôi vẫn đang tìm kiếm thông tin. But it doesn't come up on the screen yet. Nhưng mà thông tin mãi vẫn không hiện lên trên màn hình để mà trả lời. The client says, they hang up. Và cuối cùng thì khách hàng không thể chờ đợi được nữa, bực dọc quá thì cúp máy. The boss says, "What did you do?" Và khi đó thì ông chủ lại đến bảo là, thế anh vừa làm cái gì đấy? And gets upset at the salespeople. Và nhân viên lại càng buồn phiền hơn nữa. So I tell him, I say, "It's not their fault." Và tôi đã giải thích với ông chủ rằng là không phải là lỗi của nhân viên. You expect them to do this job. Anh muốn nhân viên làm cái công việc này. But you do not give them the equipment to do it. Nhưng mà anh lại không cung cấp thiết bị đủ để hiệu quả cho nhân viên làm việc. That's not good leadership. Đấy không phải là sự lãnh đạo. And so we need to be aware and do everything we can to make our employees successful. Như vậy chúng ta luôn luôn phải nhận thức rất là rõ ràng là nhân viên của chúng ta cần cái gì, cần những công cụ gì để mới có thể làm việc hiệu quả. And so I close with this. Sau đây tôi muốn kết thúc như thế này. That our encouragement is to be a leader that leads from the bottom and serves those who work for us. Với tư cách là nhà lãnh đạo, chúng ta cần phải luôn luôn là ở dưới và hỗ trợ tất cả các nhân viên. Thank you very much. Xin cảm ơn.